Xin chào tất cả mọi người, chào mừng mọi người đã đến với kênh của mình Viva Crochet. Thì hôm nay mình sẽ hướng dẫn các bạn móc một chiếc áo ghi lê với họa tiết quả trám như thế này. Ok, bây giờ chúng ta sẽ bắt đầu luôn nha. Thì chất liệu ở đây mình sử dụng đó là len miêu cô tông 50g một cuộn, và để dễ gọi tên hơn trong quá trình móc thì mình sẽ gọi màu bên trái là màu thứ nhất và màu bên phải là màu thứ hai. Thì các bạn cần phải có 3 cuộn màu thứ nhất và 2 cuộn màu thứ hai. Và kim móc ở đây mình sử dụng có độ dày đó là 4mm. Thì bước đầu tiên đó là các bạn sẽ dùng màu thứ nhất này và móc phần viền cho mình. Thì để móc được phần viền, trước hết đó là các bạn cần phải lấy mũi đầu tiên, và cách lấy mũi đầu tiên sẽ là như sau. Bước đầu đó là các bạn sẽ căng len ra như thế này, sau đó thì các bạn sẽ dùng kim móc và quấn qua len một vòng. Sau khi mà các bạn đã tạo được một phần lỗ như thế này rồi thì các bạn sẽ dùng kim móc và kéo len qua phần lỗ như thế này cho mình. Tiếp theo đó là các bạn sẽ gầy lên cho mình tổng cộng là 12 mũi móc xích. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 và 12. Thì sau khi mà các bạn đã gầy lên đủ cho mình 12 mũi móc xích rồi thì bước tiếp theo đó là các bạn sẽ bước vào và móc lên cho mình dòng đầu tiên. Và để móc dòng đầu tiên, trước hết đó là các bạn sẽ móc lên cho mình 3 mũi móc xích nữa. Sau đó thì các bạn sẽ bỏ qua cho mình 4 chân móc xích đầu tiên, 1 2 3 và 4, và các bạn sẽ đâm vào chân móc thứ 5 là nằm ở đây, kéo len qua và móc lên cho mình một mũi móc kép. Thì đến đây các bạn sẽ bắt đầu lặp lại các bước, đó là các bạn sẽ đâm vào mỗi một chân móc và móc lên cho mình mỗi một mũi móc kép cho đến hết dòng thứ nhất. Thì sau khi mà các bạn đã móc xong dòng thứ nhất rồi, tổng số chân mũi giờ các bạn đang có là 12 chân mũi. Tiếp tục đó là các bạn sẽ móc lên cho mình dòng thứ hai, và để móc dòng thứ hai đầu tiên đó là các bạn sẽ móc lên cho mình 3 mũi móc xích. Sau đó thì xoay ngược phần móc lại, thì dòng thứ hai này bắt đầu từ chân mũi thứ hai trở đi thì các bạn sẽ đâm vào mỗi một chân móc của sợi len nằm ở phía bên dưới và móc lên cho mình mỗi một mũi móc kép. Thì các bạn hãy nhìn là cấu tạo của mỗi chân mũi là gồm có hai sợi len đan vào nhau và tạo thành chữ V như thế này. Một sợi len thì nằm ở phía bên dưới, còn một sợi len thì nằm ở phía bên trên. Thì ở dòng thứ hai này các bạn sẽ đâm vào sợi len nằm ở phía bên dưới của chân mũi thứ hai và móc lên cho mình một mũi móc kép. Thì đến đây các bạn sẽ bắt đầu lặp lại các bước, đó là các bạn sẽ đâm vào mỗi một chân móc của sợi len nằm ở phía bên dưới và móc lên cho mình mỗi một mũi móc kép cho đến hết dòng thứ hai. Sau khi mà các bạn đã móc xong dòng thứ hai rồi thì tiếp tục đó là các bạn sẽ móc lên cho mình dòng thứ ba, và cách móc dòng thứ ba này cũng sẽ tương tự giống như là dòng thứ hai mình đã hướng dẫn. Và bắt đầu từ dòng thứ ba này trở đi thì các bạn sẽ lặp lại các bước tương tự giống như là dòng thứ hai, và tổng số chân mũi sau khi mà các bạn móc xong cho mỗi dòng sẽ luôn được giữ nguyên là 12 chân mũi, và các bạn cứ lặp lại các bước như vậy cho đến hết dòng thứ 70. Và mình sẽ gặp lại các bạn sau khi mà các bạn đã móc xong dòng thứ 70 nha. Sau khi mà các bạn đã móc đến hết dòng thứ 70 rồi, bước tiếp theo đó là các bạn sẽ nối các chân mũi của dòng thứ 70 này với lại các chân mũi của dòng thứ nhất. Thì ở đây mỗi một dòng có tổng cộng là 12 chân mũi, thì các bạn sẽ đâm vào mỗi một chân mũi và móc lên cho mình mỗi một mũi móc đơn, và tổng cộng thì các bạn sẽ móc lên đủ cho mình là 12 mũi móc đơn. Và cụ thể cách nối sẽ là như sau. Sau khi mà các bạn đã nối xong rồi, bước tiếp theo đó là các bạn sẽ lật lại mặt phải của phần móc, và tiếp theo nữa là các bạn sẽ chuyển qua móc phần thân dưới cho chiếc áo, và các bạn sẽ tiếp tục dùng cái sợi len này để móc phần thân dưới luôn. Và để móc được phần thân dưới, trước hết đó là các bạn sẽ đâm vào chân mũi đầu tiên, kéo len qua và móc lên cho mình một mũi móc đơn. Sau đó thì các bạn sẽ móc lên cho mình 2 mũi móc xích. Thì để nhận biết được là các bạn sẽ đâm vào chân mũi nào thì các bạn sẽ dựa vào cấu tạo mũi mà các bạn đã móc lên cho phần viền, đó là các bạn đã móc lên bằng cái mũi móc kép. Thì một chân mũi các bạn sẽ đâm vào phần giữa của mũi móc kép, và chân mũi kế tiếp thì các bạn sẽ đâm vào phần đầu. Và như vậy tiếp theo đó là các bạn sẽ đâm vào 3 chân mũi kế tiếp, đó là chân mũi thứ hai, thứ ba và thứ tư, móc liên tục cho mình 3 mũi móc kép trên 3 chân móc.
Sau đó đến chân mũi thứ 5 này thì các bạn sẽ đổi màu len cho mình, đó là các bạn sẽ đổi sang màu len thứ hai bằng cách là các bạn sẽ đâm vào chân mũi thứ 5 này, kéo len qua một lần. Tiếp theo đó là các bạn sẽ dùng màu len thứ hai này và lấy mũi đầu tiên cho mình. Sau đó thì các bạn sẽ dùng kim móc và kéo mũi đầu tiên của màu thứ hai qua hai đầu len của màu thứ nhất. Và như vậy là các bạn đã đổi màu len xong rồi. Bước tiếp theo đó là các bạn sẽ dùng màu len thứ hai và đâm vào chân mũi thứ 6 này và móc lên cho mình một mũi móc kép. Và ở chân mũi thứ 6 này các bạn lại tiếp tục đổi sang màu len thứ nhất cho mình. Tiếp theo đó là các bạn sẽ đâm vào 8 chân móc kế tiếp và móc liên tục cho mình 8 mũi móc kép trên 8 chân móc. Sau khi mà các bạn đã móc liên tục cho mình 8 mũi móc kép rồi thì đến chân móc thứ 15 này các bạn sẽ đổi sang màu len thứ hai cho mình, và cách đổi thì cũng sẽ tương tự giống như là chân mũi thứ 5 mình đã hướng dẫn. Tiếp theo đó là các bạn sẽ đâm vào chân mũi thứ 16 này và móc lên cho mình một mũi móc kép. Và ở đây các bạn sẽ vừa móc lên một mũi móc kép và vừa đổi sang màu len thứ nhất cho mình. Thì đến đây các bạn sẽ bắt đầu làm lại công thức đổi màu len, đó là 19 gồm một chân mũi của màu thứ hai và 9 chân mũi của màu thứ nhất, chỉ trừ 5 chân mũi đầu tiên và 4 chân mũi cuối cùng. Với 5 chân mũi đầu tiên thì các bạn sẽ móc 3 mũi móc xích cộng với lại 4 mũi móc kép, và với 4 chân mũi cuối cùng thì các bạn sẽ móc lên cho mình 4 mũi móc kép. Và mình sẽ gặp lại các bạn sau khi mà các bạn đã móc xong dòng thứ nhất. Sau khi mà các bạn đã móc xong dòng thứ nhất rồi thì tổng số chân mũi giờ các bạn đang có là 140 chân mũi, và để kết thúc dòng thứ nhất thì các bạn sẽ đâm vào chân mũi đầu tiên của mũi móc xích thứ hai nằm ở đây. Sau đó thì các bạn sẽ kéo len qua và móc cho mình một mũi dời. Tiếp theo đó là các bạn sẽ móc lên cho mình dòng thứ hai, và để móc dòng thứ hai đầu tiên đó là các bạn sẽ móc lên cho mình 3 mũi móc xích, sau đó thì xoay vào mặt trong của phần móc. Tiếp theo đó là các bạn sẽ đâm vào hai chân móc kế tiếp và móc liên tục cho mình 2 mũi móc kép trên 2 chân móc. Sau đó đến chân móc thứ tư này thì các bạn sẽ đổi sang màu len thứ hai này cho mình. Sau đó thì các bạn sẽ dùng màu len thứ hai đâm vào 3 chân móc kế tiếp, móc liên tục cho mình 3 mũi móc kép trên 3 chân móc. Và đến chân móc thứ ba của màu len thứ hai thì các bạn sẽ tiếp tục đổi sang màu len thứ nhất cho mình. Tiếp theo đó là các bạn sẽ đâm vào 6 chân móc kế tiếp và móc liên tục cho mình 6 mũi móc kép trên 6 chân móc. Tiếp theo đó là các bạn sẽ đâm vào chân mũi thứ 14 này và đổi sang màu len thứ nhất cho mình. Thì đến đây các bạn sẽ bắt đầu làm lại công thức đổi màu len, đó là 37 gồm 3 mũi móc kép của màu thứ hai và 7 mũi móc kép của màu thứ nhất, chỉ trừ 4 chân mũi đầu tiên và 3 chân mũi cuối cùng. Với 4 chân mũi đầu tiên là gồm 3 mũi móc xích và 3 mũi móc kép, và 3 chân mũi cuối cùng là gồm 3 mũi móc kép. Và các bạn cứ làm lại công thức đổi màu len như vậy cho đến hết dòng thứ hai.
Thì đến đây các bạn sẽ bắt đầu lặp lại công thức đổi màu len như vậy cho đến hết dòng thứ 8. Và sau khi mà các bạn đã móc xong dòng thứ 8 rồi, tiếp tục đó là các bạn sẽ móc lên cho mình dòng thứ 9. Và bắt đầu từ dòng thứ 9 này trở đi thì các bạn sẽ lặp lại các bước xen kẽ theo thứ tự của dòng thứ nhất, thứ hai, thứ ba, thứ tư, thứ năm, thứ sáu, thứ bảy và thứ 8. Và các bạn sẽ lặp lại cho đến hết dòng thứ 13. Và mình sẽ gặp lại các bạn sau khi mà các bạn đã móc xong dòng thứ 13 nha. Sau khi mà các bạn đã móc xong dòng thứ 13 rồi thì các bạn đã móc xong phần thân dưới cho chiếc áo, và bước tiếp theo đó là các bạn sẽ kết len lại cho mình bằng cách là cắt đi những sợi len bị thừa. Bước tiếp theo đó là các bạn sẽ chuyển qua móc phần thân trên cho chiếc áo. Thì ở phần thân trên này các bạn sẽ tạo phần cổ chữ V cũng như là tạo hai phần nách cho mình. Thì để tạo được phần cổ chữ V và hai phần nách, trước hết đó là các bạn còn phải chia phần móc này ra làm 6 phần. Thì tính từ tay phải của mình tính qua là phần thứ nhất, tiếp tục là phần thứ hai, phần thứ ba, phần thứ tư, phần thứ năm và phần thứ sáu. Thì phần thứ nhất và phần thứ sáu có tổng số chân mũi là giống nhau, là gồm có 5 chân mũi cho mỗi phần. Phần thứ hai và phần thứ ba có tổng số chân mũi là giống nhau, là gồm có 30 chân mũi cho mỗi phần. Và phần thứ tư có tổng số chân mũi là 10. Cuối cùng phần thứ năm có tổng số chân mũi là 60. Thì đầu tiên đó là mình sẽ hướng dẫn các bạn móc phần thứ hai trước nha. Thì cụ thể cách móc phần thứ hai sẽ là như sau. Đầu tiên đó là các bạn sẽ xoay ngược phần móc lại cho mình.
Và bắt đầu từ dòng thứ 17 này trở đi, đối với phần rì bên phía phần nách thì các bạn không cần giảm mũi nữa mà các bạn sẽ giữ nguyên số chân mũi cho mình. Còn đối với phần rì bên phía phần cổ áo thì mỗi một dòng các bạn sẽ giảm đi cho mình một chân mũi. Và cách giảm mũi thì như nãy giờ mình đã hướng dẫn, và các bạn cứ lặp lại các bước như vậy cho đến hết dòng thứ 29. Sau khi mà các bạn đã móc xong dòng thứ 29 rồi thì tổng số chân mũi mà các bạn đang có là 8 chân mũi. Và sau khi mà các bạn đã móc xong dòng thứ 29 thì các bạn đã móc xong phần thứ hai, và bước tiếp theo đó là các bạn sẽ kết len lại. Sau đó thì các bạn sẽ dùng kéo và cắt đi đoạn len bị thừa cho mình. Sau khi mà các bạn đã móc xong phần thứ ba rồi, tiếp tục đó là các bạn sẽ móc lên cho mình phần thứ 5, và cách móc hai phần nách của phần thứ 5 đối với bên phải thì các bạn sẽ móc tương tự giống như là phần thứ ba, còn đối với bên trái thì các bạn sẽ móc tương tự giống như là phần thứ hai, và các bạn cứ lặp lại các bước như vậy cho đến hết dòng thứ 16. Và sau khi mà các bạn đã móc xong dòng thứ 16 rồi, tổng số chân mũi mà các bạn có là 48 chân mũi. Và tiếp tục đó là các bạn sẽ móc lên cho mình dòng thứ 17, và bắt đầu từ dòng thứ 17 trở đi thì các bạn không tiếp tục giảm mũi nữa mà các bạn sẽ giữ nguyên tổng số chân mũi cho mình, đó là 48 chân mũi, và các bạn cứ lặp lại các bước như vậy cho đến hết dòng thứ 29. Còn về công thức đổi màu len thì các bạn sẽ thực hiện tương tự giống như là các dòng bên dưới mình đã hướng dẫn, và mình sẽ gặp lại các bạn sau khi mà các bạn đã móc xong phần thứ 5 nha. Thì sau khi mà các bạn đã móc xong phần thứ 5 rồi, bước tiếp theo đó là các bạn sẽ tạo hai phần vai cho mình. Thì để tạo được hai phần vai, trước hết đó là các bạn sẽ cắt đi sợi len của màu thứ nhất cho mình, và các bạn sẽ chừa lại sợi len của màu thứ hai. Sau đó thì các bạn sẽ chia phần thứ 5 này ra làm 3 phần, thì tính từ tay trái của mình tính qua là phần A, tiếp tục là phần B và cuối cùng là phần C. Thì phần A và phần C có tổng số chân mũi là giống nhau, là gồm có 8 chân mũi cho mỗi phần, và phần B có tổng số chân mũi là 32 chân mũi. Thì đầu tiên đó là các bạn sẽ ghép phần A này với lại phần thứ nhất cho mình, và ở đây mỗi một phần thì có tổng cộng là 8 chân mũi, thì các bạn sẽ đâm vào mỗi một chân mũi và móc lên cho mình mỗi một mũi móc đơn, và cụ thể cách ghép sẽ là như sau. Sau khi mà các bạn đã ghép xong phần vai thứ nhất rồi thì tiếp tục đó là các bạn sẽ ghép phần vai thứ hai cho mình. Thì ở phần vai thứ hai này các bạn sẽ ghép phần C này với lại phần thứ ba, và cách ghép thì cũng sẽ tương tự giống như là phần vai thứ nhất mình đã hướng dẫn, và mình sẽ gặp lại các bạn sau khi mà các bạn đã ghép xong phần vai thứ hai nha. Sau khi mà các bạn đã ghép xong phần vai còn lại rồi, bước tiếp theo đó là các bạn sẽ chuyển qua móc hai phần viền nách cho mình. Thì đầu tiên đó là mình sẽ hướng dẫn các bạn móc phần viền nách nằm ở phía bên tay trái trước nha. Thì để móc phần viền nách nằm ở phía bên tay trái, trước hết đó là các bạn sẽ dùng len của màu thứ nhất và lấy mũi đầu tiên cho mình. Sau đó thì các bạn sẽ lấy kim móc ra khỏi mũi đầu tiên, và các bạn sẽ đâm vào chân mũi thứ 6 của phần thứ tư là nằm ở đây. Tiếp theo đó là các bạn sẽ kéo mũi đầu tiên mà các bạn vừa mới gầy qua chân mũi thứ 6 này cho mình. Sau đó thì móc lên cho mình 5 mũi móc xích, 1 2 3 4 và 5. Tiếp theo đó là các bạn sẽ bước vào và móc lên dòng thứ nhất của phần viền. Và để móc lên dòng thứ nhất, trước hết đó là các bạn sẽ gài lên cho mình 3 mũi móc xích nữa. Sau đó thì các bạn sẽ bỏ qua cho mình 4 chân móc xích đầu tiên, 1 2 3 và 4, và các bạn sẽ đâm vào chân móc thứ 5 này và móc lên cho mình một mũi móc kép. Thì đến đây các bạn sẽ bắt đầu lặp lại các bước, đó là các bạn sẽ đâm vào mỗi một chân móc và móc lên cho mình mỗi một mũi móc kép cho đến hết dòng thứ nhất. Sau khi mà các bạn đã móc xong dòng thứ nhất rồi thì tổng số chân mũi mà các bạn đang có là 5 chân mũi. Bước tiếp theo đó là các bạn sẽ bỏ qua cho mình một chân móc của phần thứ tư và đâm vào 3 chân móc kế tiếp. Móc liên tục cho mình 3 mũi dời trên 3 chân móc. Tiếp theo đó là các bạn sẽ xoay ngược phần móc lại và móc lên cho mình dòng thứ hai. Thì ở dòng thứ hai này các bạn sẽ đâm vào mỗi một chân móc của sợi len nằm ở phía bên dưới và móc lên cho mình mỗi một mũi móc kép cho đến hết dòng thứ hai.
Sau khi mà các bạn đã móc xong dòng thứ hai rồi thì tiếp tục đó là các bạn sẽ móc lên cho mình dòng thứ ba, và để móc dòng thứ ba đầu tiên đó là các bạn sẽ móc lên cho mình 3 mũi móc xích, sau đó thì xoay ngược phần móc lại. Tiếp theo đó là các bạn sẽ đâm vào các chân mũi của sợi len nằm ở phía bên dưới và móc lên cho mình mỗi một mũi móc kép, và các bạn sẽ bắt đầu móc từ chân mũi thứ hai cho mình. Tiếp theo đó là đến các dòng giảm mũi của phần nách thì các bạn sẽ bỏ qua cho mình 2 chân móc, đó là chân mũi móc đơn và chân mũi nửa kép. Sau đó thì các bạn sẽ đâm vào 4 chân móc kế tiếp, móc liên tục cho mình 4 mũi dời trên 4 chân móc. Sau đó thì các bạn sẽ xoay ngược phần móc lại và tiếp tục móc lên cho mình dòng thứ tư. Thì sau khi mà các bạn đã móc xong các dòng của phần viền nách rồi, tổng số dòng mà các bạn đã móc lên là 35 dòng. Bước tiếp theo đó là các bạn sẽ nối các chân mũi của dòng thứ 35 này với lại các chân mũi của dòng thứ nhất. Thì ở đây mỗi một dòng có tổng cộng là 5 chân mũi, thì các bạn sẽ đâm vào mỗi một chân mũi và móc lên cho mình mỗi một mũi móc đơn, và cụ thể cách móc sẽ là như sau. Như vậy là các bạn đã móc xong phần viền nách nằm ở phía bên tay trái rồi, thì với phần viền nách nằm ở phía bên tay phải, cách móc cũng sẽ tương tự giống như là phần viền nách nằm ở phía bên tay trái mình đã hướng dẫn, và mình sẽ gặp lại các bạn sau khi mà các bạn đã móc xong phần viền nách nằm ở phía bên tay phải. Khi mà các bạn đã móc xong phần viền nách rồi, bước tiếp theo đó là các bạn sẽ chuyển qua móc phần viền của áo cho mình. Thì để móc được phần viền của áo, trước hết đó là các bạn sẽ lấy mũi đầu tiên. Sau đó thì các bạn sẽ lấy kim móc ra khỏi mũi đầu tiên và các bạn sẽ đâm kim móc vào chân mũi đầu tiên của phần thứ ba là nằm ở đây. Tiếp theo đó là các bạn sẽ kéo mũi đầu tiên mà các bạn vừa mới gầy qua chân mũi đầu tiên này cho mình. Sau đó thì gầy lên cho mình tổng cộng là 3 mũi móc xích. Tiếp theo đó là các bạn sẽ bỏ qua cho mình một chân móc của phần thân áo và đâm vào 3 chân móc kế tiếp, móc liên tục cho mình 3 mũi dời trên 3 chân móc. Sau đó thì các bạn sẽ xoay ngược phần móc lại và móc lên cho mình dòng thứ hai. Và ở dòng thứ hai này các bạn sẽ tăng lên cho mình 2 mũi bằng cách là các bạn sẽ đâm vào chân mũi đầu tiên cùng mũi móc xích thứ ba và móc liên tục cho mình 3 mũi móc kép cùng một chân. Tiếp theo đó là các bạn sẽ móc lên cho mình dòng thứ ba, và ở dòng thứ ba này các bạn lại tiếp tục tăng lên cho mình 2 mũi nằm ở phần rì phía bên tay phải cho mình. Và cách móc dòng thứ ba sẽ là như sau. Đầu tiên đó là các bạn sẽ móc lên cho mình 3 mũi móc xích, sau đó thì xoay ngược phần móc lại và các bạn sẽ đâm vào chân móc đầu tiên của sợi len nằm ở phía bên dưới và móc liên tục cho mình 2 mũi móc kép cùng một chân. Sau đó thì các bạn sẽ đâm vào 2 chân móc còn lại và móc lên cho mình 2 mũi móc kép trên 2 chân móc.
theo đó là các bạn sẽ bỏ qua cho mình một chân móc của phần thân và đâm vào 3 chân móc kế tiếp, móc liên tục cho mình 3 mũi dời trên 3 chân móc. Sau đó thì các bạn sẽ bắt đầu móc lên cho mình dòng thứ tư, và bắt đầu từ dòng thứ tư này trở đi thì các bạn không cần tăng mũi nữa mà các bạn sẽ giữ nguyên tổng số chân mũi cho mình, đó là 5 chân mũi. Sau đó thì đâm vào mỗi một chân mũi của sợi len nằm ở phía bên dưới và móc lên cho mình mỗi một mũi móc kép, và các bạn cứ lặp lại các bước như vậy cho đến hết một vòng, và đến khi nào mà còn lại 3 dòng cuối cùng thì mình sẽ tiếp tục hướng dẫn các bạn nha. Ok, sau khi mà các bạn đã móc xong phần viền của áo rồi thì các bạn sẽ bước vào bước cuối cùng, đó là các bạn sẽ dùng kim khâu và khâu lại những đoạn len bị thừa. Và bên trong của chiếc áo thì các bạn đã hoàn thành xong một chiếc áo ghi lê với họa tiết quả trám như thế này rồi. Mình chúc các bạn sẽ thành công với lại sản phẩm của các bạn làm ra. Và nếu các bạn có thắc mắc gì thì hãy để lại comment ở phía bên dưới. Mình sẽ quay trả lời các bạn trong thời gian sớm nhất. Và nếu thấy video của mình hữu ích thì các bạn hãy nhấn like. Và nếu đây là đầu tiên các bạn ghé đến kênh của mình thì đừng quên hãy nhấn nút subscribe hoặc là đóng đăng ký để đón xem được những video và hướng dẫn móc len mới nhất từ kênh của mình nha. Ok, chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn ở video sau. Bye bye, see you.